Trong một con hẻm nhỏ ở ngoại ô thành phố, nơi ánh đèn đường yếu ớt không đủ soi rõ mặt người, có một xưởng cơ khí cũ kỹ nằm nép mình bên những bức tường loang lổ. Xưởng nhỏ đến mức chỉ đủ đặt một chiếc máy hàn đã sơn vỏ, một máy mài phát ra âm thanh khô khốc và vài thanh sắt rỉ sét xếp dựa vào góc tường. Chủ của xưởng là anh Lâm, một người đàn ông ngoài 30 tuổi, thân hình gầy gò, làn da sạm đi vì nắng gió và bụi kim loại. Đôi bàn tay anh lúc nào cũng chai cứng, đầy vết xước, nhưng đó chính là đôi tay nuôi sống cả một gia đình. Mỗi buổi sáng, khi thành phố còn chìm trong giấc ngủ, tiếng mài sắt đã vang lên đều đều từ xưởng nhỏ ấy. Những tia lửa hàn bắn ra sáng rực trong bóng tối, chiếu lên gương mặt mệt mỏi nhưng kiên cường của anh. Anh làm việc từ sáng sớm đến tối muộn, bữa cơm thường chỉ là chén cơm nguội với ít rau luộc, vậy mà anh chưa từng than vãn. Số tiền anh kiếm được chẳng đáng là bao, vừa đủ trả tiền trọ chật chội và mua thuốc cho mẹ già đau yếu. Người ta thường nói nghèo thì khổ, nhưng cái khổ nhất với anh không phải là đói rét, mà là nỗi lo mỗi ngày liệu ngày mai còn đủ tiền cho mẹ uống thuốc hay không.